Xin chào tất cả mọi người. Trong cái video ngày hôm nay thì Crochet by Trang My sẽ hướng dẫn các bạn cách móc những bông hoa nhỏ xinh như thế này nhé, để mình trang trí trên những cái sản phẩm váy, áo, rồi mũ, nón các kiểu ạ. Và cụ thể ở đây là mình dùng để trang trí thêm cho chiếc khăn bandana của mình. Nguyên liệu ở đây mình sử dụng là sợi cotton Việt Nam 1mm nhé. Kim móc là kim 1.75 ạ. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo nữa thôi. Và nếu mà các bạn dùng để dán lên những sản phẩm thì mình sẽ sử dụng keo nến, hoặc là mình có thể khâu trực tiếp vào cái sản phẩm của các bạn ấy. Để móc cái bông hoa này thì đầu tiên các bạn sẽ tạo giúp mình một cái vòng tròn ma thuật quanh ngón tay. Các bạn sẽ lấy mũi bính lên nhé. Mình sẽ lấy mũi bính ạ, rồi 2 bính. Sau đó thì các bạn sẽ móc giúp mình một mũi kép đôi chập 2, một mũi kép đơn chập 2 chung chân vào cái vòng tròn này. Thêm một mũi nữa để chập 2 ạ. Sau đó thì 2 bính đi xuống một trượt xuống cái vòng tròn ma thuật này. Như vậy là mình đã được một cánh hoa rồi ạ. Thì các bạn sẽ lặp lại cái cánh hoa này thêm 4 lần nữa để mình được một bông hoa 5 cánh nhé. Đây ạ, mình sẽ làm thêm một lần ạ. 2 bính đi lên ạ. Một mũi kép đơn chập 2 chung chân. Chập lại 2 bính, một trượt vào vòng tròn này ạ. Các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến khi mình được 5 cánh nhé. Sau cái mũi trượt cuối cùng này thì các bạn sẽ đi một mũi bính nữa để mình chốt chỉ ạ. Và cắt. Sau đó thì mình kéo cái phần chỉ này nhá. Các bạn kéo cho nó khít lại cái vòng tròn ma thuật ấy ạ. Cái dây chốt chỉ thì mình kéo nó cũng kéo nó ra đằng sau. Cái sản phẩm này thì mình sẽ dán lên trang trí, nên là các bạn không cần phải giấu chỉ quá kỹ. Mình buộc cái chỉ cuối và chỉ đầu với nhau nhé. Buộc chắc lại với nhau ạ. Sau đó cắt bớt đi. Thì đến khi mà mình dán ấy thì nó sẽ cố định được cái vị trí này. Và cũng sẽ giấu cái mặt chỉ này ra đằng sau ạ. Bước cuối cùng là các bạn có thể sử dụng keo nến, hoặc là nếu không có keo nến thì mình khâu trực tiếp lên cái sản phẩm mà các bạn trang trí để hoàn thiện sản phẩm ạ. Chúc họ thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My để ủng hộ những cái video của mình nếu mà các bạn thích nó nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.